Chào các bạn. Trong video hôm nay, tôi sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình network cho mạng nội bộ LAN trên thiết bị Barracuda Firewall dựa trên sơ đồ chúng ta đang thấy. Mục tiêu chính là thiết lập cổng số 2 làm gateway cho mạng LAN. Cụ thể, chúng ta sẽ gán địa chỉ IP 192.168.10.1/24 và chúng ta sẽ có một máy tính được đặt IP là 192.168.10.2 để test. Để bắt đầu cấu hình, các bạn hãy kết nối máy tính trực tiếp vào cổng số 1 của firewall. Máy tính quản trị còn được đặt IP tĩnh thuộc lớp mạng 192.168.200, subnet là 24. Sau đó chúng ta mở phần mềm Barracuda Firewall Admin. Địa chỉ mặc định để truy cập vào firewall là 192.168.200.200. Bạn đăng nhập với tài khoản root và mật khẩu bạn đã thiết lập trước đó. Một lưu ý cực kỳ quan trọng, hãy luôn đảm bảo phiên bản Barracuda Firewall Admin của bạn tương thích với phiên bản firmware đang chạy trên thiết bị firewall để tránh các lỗi hiển thị không mong muốn. Sau khi đăng nhập thành công, chúng ta vào tab Configuration. Ở trong tab Configuration, các tính năng được liệt kê theo dạng cây cấu hình gọi là Config Tree. Bây giờ chúng ta nhấn vào chọn vào mục Network để tiếp tục cấu hình. IP trên cổng số 2 làm gateway cho mạng LAN. Ở trong phần này, chúng ta sẽ chọn IP Configuration ở menu bên trái. Trước khi cấu hình, chúng ta nhấn vào nút Lock để mở khóa và chỉnh sửa cấu hình. Sau đó, các bạn kéo xuống phần Share Networks and IPs. Nhấn vào biểu tượng dấu cộng ở trong phần này để thêm network mới. Sau khi nhấn vào, chúng ta sẽ đặt tên gợi nhớ cho network này. Sau đó tiếp tục nhấn OK. Sau đó, trong bảng cấu hình tiếp theo, trong phần Interface, các bạn chọn port số 2. Trong phần Network Address, các bạn đặt địa chỉ mạng 192.168.10.0/24. Và ở trong phần Share IPs in this network, các bạn sẽ nhấn vào biểu tượng dấu cộng để khai báo IP cho port số 2 này. Trong phần IP address, các bạn sẽ khai báo địa chỉ gateway cho mạng LAN 192.168.10.1. Và ở trong phần Respond to Ping, các bạn chọn Yes để cho phép các thiết bị ping tới địa chỉ gateway này. Cuối cùng là trong phần Trust Level. Ở trong phần Trust Level này, các bạn sẽ chọn là Trusted cho những mạng LAN. Việc này sẽ giúp firewall gán địa chỉ này vào trong nhóm đối tượng chung và sẽ giúp các quy tắc bảo mật sau này sẽ được thiết lập đơn giản và nhanh chóng hơn. Sau khi chọn xong, chúng ta nhấn OK. Và để kích hoạt cấu hình này, các bạn nhấn vào Send Changes ở góc trên bên phải Firewall Admin. Sau khi nhấn Send Changes xong, lúc này firewall sẽ hiển thị thông báo nhắc nhở chúng ta cần phải thực hiện Active thêm ở trong phần Control Box như thông báo bạn thấy ở đây. Chúng ta nhấn OK để xác nhận. Chúng ta tiếp tục nhấn Activation Pending, rồi tiếp tục nhấn Active. Sau khi Active xong, chúng ta sẽ tiếp tục chuyển qua tab Control. Trong tab này, chúng ta sẽ chọn tiếp ở phần Box. Sau khi các bạn nhấn lựa chọn Box, thì ở phía menu bên trái, chúng ta sẽ nhấn vào Active New Network Configuration và chọn Active Now để cấu hình được áp dụng
khi firewall hiển thị trạng thái Activation Success. Lúc này, cấu hình mới được áp dụng thành công và để kiểm tra lại thông tin cấu hình này, chúng ta vào phần Network ở trong tab Control. Ở đây sẽ hiển thị thông tin IP chúng ta đã cấu hình cho cổng số 2. Ngoài ra, chúng ta có thể kiểm tra thêm ở trong phần Dashboard. Ở trong phần giao diện này, chúng ta sẽ kiểm tra trạng thái Interface cũng đã được up lên. Khi các bạn thấy ở trạng thái cổng số 2 đang up, như vậy là cấu hình của chúng ta đã có hiệu lực. Bây giờ, chúng ta sẽ kiểm tra kết nối từ máy client đến firewall. Ở máy client, chúng ta sẽ đặt IP như trong sơ đồ. IP này là 192.168.10.2 với subnet là 255.255.255.0. Sau khi đặt IP xong, chúng ta mở CMD để ping kiểm tra tới firewall. Chúng ta sẽ ping tới địa chỉ của firewall là 192.168.10.1. Chúng ta có kết quả ping thành công. Bây giờ, chúng ta sẽ tiếp tục test ở firewall ping xuống. Ta vào trong tab SSH của firewall và đăng nhập thông tin username, password. Sau khi đăng nhập xong, chúng ta sẽ thực hiện lệnh ping tới client. Địa chỉ của client là 192.168.10.2. Và chúng ta cũng đã thấy kết quả đã ping tới client thành công ở cả hai chiều, client và firewall như trong sơ đồ. Như vậy là chúng ta hoàn tất việc cấu hình network cho mạng LAN trên Barracuda Firewall. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp các bạn trong những video hướng dẫn tiếp theo.